mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá. Hãy bấm like, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ chúng ta sẽ điểm qua những tin chính có trong bản tin hôm nay. Tuyển Việt Nam ngẩng cao đầu chia tay Phúc sang World Cup. Tại sao trận quyết đấu gấu Nga lại không thấy huấn luyện viên trưởng Phạm Minh Giang? Hành trình đáng nhớ của tuyển Việt Nam tại World Cup Phúc Sang 2021. Sau đây là nội dung chi tiết. Tuyển Việt Nam ngẩng cao đầu chia tay Phúc Sang World Cup. Nhận thất bại trước chú gấu Nga với tỷ số 3-2 tại vòng 1/8 Phúc Sang World Cup 2021, đội tuyển Phúc Sang Việt Nam vẫn có quyền ngẩng cao đầu chia tay giải để ra về. Mặc dù xếp hạng tư Phúc Sang thế giới và từng có chiến thắng đậm trước tuyển Phúc Sang Việt Nam Phúc Sang World Cup trước, cũng ở vòng 1/8, nhưng tuyển Nga phải toát mồ hôi mới giành được chiến thắng nghẹt thở trước một Việt Nam kiên cường và có đấu đầy pháp hợp lý trong trận đấu vừa kết thúc vào tối ngày 22 tháng 9 tại Phúc Sang World Cup 2021. Bước vào trận đấu, đội tuyển Việt Nam vắng mặt ngôi sao Đức Tùng do chấn thương, nhưng tất cả những gì mà thầy trò huấn luyện viên Phạm Minh Giang làm được đã đem đến cho người hâm mộ Phúc Sang nước nhà một cảm giác không thể tuyệt vời hơn đến tận giây phút cuối cùng của trận đấu. Ngay sau tiếng còi khai cuộc, tuyển Phúc Sang Nga gây áp lực tạo ra ít nhất 3 cơ hội nguy hiểm sau 5 phút đầu tiên, nhưng đều bị Hồ Văn Ý cản phá. Trong khi đó, tuyển Phúc Sang Việt Nam phòng ngự khá chủ động, nên những chú gấu gặp phải sự bế tắc và phải liên tục sút xa. Phải đến phút 11, Rubinho đón pha bật tường của Athanasius, rồi tung cú sút sệt từ góc hẹp, đánh bại thủ môn Hồ Văn Ý, mở tỷ số cho Nga. Dù có bàn thắng mở tỷ số, nhưng không qua được lối chơi kín kẽ trước Việt Nam. Phút thứ 17, huấn luyện viên Skorevich Sergei xin hội ý. Ngay sau khi trận đấu trở lại, tuyển Nga đã có bàn thắng thứ hai nhờ công Ivan Chikhala. Tuy nhiên, chỉ ít giây sau, Việt Nam đã có được bàn thắng rút ngắn tỷ số do công của Nguyễn Đắc Huy, được thực hiện bằng pha đánh đầu núi hạ gục thủ môn Dmitry Putelak từ cự ly gần, rút ngắn tỷ số cho Việt Nam còn 1-2. Sang hiệp 2, Nga tiếp tục phô diễn sức mạnh của mình bằng bàn thắng thứ ba nhờ công Ivan Chikhala ở phút 30 với pha đột phá và dứt điểm chéo góc đẹp mắt từ cánh trái. Vậy nhưng một lần nữa, đến phút 38, Phạm Đức Hòa đã ghi bàn rút ngắn tỷ số xuống 2-3 cho Việt Nam với pha dứt điểm hiểm hóc bằng chân trái ngay mép vòng cấm. Chung cuộc, Nga thắng Việt Nam 3-2 và giành vé vào tứ kết. Trong khi đó, dù bị loại, nhưng với những gì đã thể hiện, đội tuyển Việt Nam cũng có quyền ngẩng cao đầu rời Lithuania. Tại sao trận quyết đấu gấu Nga lại không thấy huấn luyện viên trưởng Phạm Minh Giang? Có lẽ đó là câu hỏi mà nhiều người trong chúng ta khi xem trận đấu đêm qua của Phúc Sang Việt Nam với Phúc Sang Nga. Lý do huấn luyện viên Phạm Minh Giang không thể chỉ đạo đội tuyển Việt Nam trong trận đấu ở vòng 1/8 World Cup Phúc Sang 2021 là do huấn luyện viên trưởng tuyển Phúc Sang Việt Nam mắc Covid-19 trước giờ đấu Nga ở World Cup. Ngoài việc Vũ Đức Tùng chấn thương nặng, đội tuyển Việt Nam còn một tổn thất lớn khi bước vào trận đấu với Nga ở vòng 1/8 World Cup Phúc Sang 2021. Huấn luyện viên trưởng Phạm Minh Giang có kết quả xét nghiệm Covid-19 dương tính, nhà cầm quân này không có triệu chứng và tình hình sức khỏe vẫn ổn định. Huấn luyện viên Phạm Minh Giang không thể tham dự trận đấu ở vòng 1/8 World Cup Phúc Sang 2021. Trợ lý Nguyễn Tuấn Anh là người thay thế, trực tiếp chỉ đạo đội tuyển Việt Nam thi đấu với Nga, đương kim Á quân của giải đấu và cũng là đội bóng đứng thứ 4 thế giới. Dù không có huấn luyện viên trưởng trên sân, đội tuyển Việt Nam vẫn thi đấu đầy nỗ lực và có một màn trình diễn hay trước đối thủ mạnh hơn. Nguyễn Đắc Huy và Phạm Đức Hòa trở thành hai cầu thủ đầu tiên trong lịch sử bóng đá Việt Nam ghi bàn ở vòng loại trực tiếp của World Cup. Đội tuyển Việt Nam khiến các cầu thủ Nga phải bối rối trong phút cuối cùng của trận đấu với bàn rút ngắn tỷ số 2-3. Dù không thể gỡ hòa trong thời gian ít ỏi còn lại và bị loại, Trần Văn Vũ và đồng đội vẫn có thể ngẩng cao đầu chia tay World Cup Phúc Sang 2021. Hành trình đáng nhớ của tuyển Việt Nam tại World Cup Phúc Sang 2021. Mặc dù dừng bước trước Nga ở vòng 1/8, nhưng tuyển Việt Nam đã có giải đấu World Cup Phúc Sang 2021 đáng nhớ. Hành trình của tuyển Việt Nam tại World Cup Phúc Sang 2021 khép lại sau trận thua Nga vào 21 giờ 30 phút tối qua, giờ Việt Nam. Cũng giống năm 2016, Việt Nam lọt vào tới vòng 1/8 và dừng bước trước Nga. Tuy nhiên, thầy trò huấn luyện viên Phạm Minh Giang đã thực sự trưởng thành
để mang tới màn trình diễn đáng nhớ trên đất Lê Tơ. Dưới đây là những điểm nhấn trên chặng đường 4 trận của Phúc Sang Việt Nam tại giải đấu năm nay. Phòng ngự tiến bộ. Tuyển Phúc Sang Việt Nam nhận 15 bàn thua tại World Cup Phúc Sang 2021, ít hơn 3 bàn so với giải đấu năm 2016. Tuy nhiên, 9 trong số 15 bàn thua năm nay của Việt Nam diễn ra trước Brazil, ứng viên vô địch số 1, ở trận mở màn. Trong 3 trận gặp Panama, Cộng hòa Séc và Nga, các học trò của huấn luyện viên Phạm Minh Giang chỉ thủng lưới 6 lần. Con số trung bình 2 bàn thua một trận cho thấy khả năng phòng ngự đáng nể của tuyển Việt Nam, dù phải đối đầu với những đội tuyển hàng đầu thế giới. Trong trận gặp Nga, tuyển Việt Nam đã đứng vững trong nửa đầu hiệp 1, khiến ngôi sao Rubinho cùng đồng đội xoay sở khó khăn. Sang hiệp 2, dù đối thủ tăng tốc để gây áp lực, nhưng đội bóng áo đỏ chỉ nhận thêm một bàn thua từ pha xử lý cá nhân xuất sắc của Kuskala. Cự ly đội hình tốt, đấu tay đôi hiệu quả và kiên trì đeo bám đối thủ là chìa khóa để Việt Nam chặn đứng sức tấn công của đối thủ. Ngoài ra, khả năng phân tích đối thủ rất tốt của ban huấn luyện đội tuyển cũng góp phần giúp Việt Nam luôn có đấu pháp phòng ngự hợp lý cho từng trận. Huấn luyện viên Phạm Minh Giang rất biết kế thừa nền tảng hai huấn luyện viên người Tây Ban Nha để lại. Cả huấn luyện viên Bruno Formoso, hiện dẫn dắt tuyển Phúc sang Nhật Bản, và Miguel Rodrigo đều đóng góp đáng kể cho Phúc sang Việt Nam. Huấn luyện viên Phạm Minh Giang học hỏi tư duy, phương pháp làm việc của người tiền nhiệm để áp dụng hiệu quả cho đội tuyển. Cách chơi của tuyển Việt Nam hiện nay có tính kế thừa, luôn cải thiện và có đường hướng rõ nét. Một điểm mạnh nữa của huấn luyện viên Phạm Minh Giang cùng đội ngũ cộng sự là ban huấn luyện luôn nghiên cứu đối thủ rất kỹ, do đó có thể gây bất ngờ, bình luận viên Quang Huy phân tích. Điểm mạnh bóng chết. 3 bàn thắng đầu tiên của tuyển Việt Nam ở vòng bảng được ghi từ những tình huống cố định. Đây là nét độc đáo của Phúc Sang Việt Nam tại World Cup năm nay. Nếu bàn thắng vào lưới Brazil là thành quả của pha chạy chỗ hút người khéo léo và đón vị trí tốt của Khổng Đình Hùng, 2 cú sút cháy lưới Panama của Nguyễn Minh Trí và Châu Đoàn Phát đều đến từ những pha dàn xếp hiệu quả. Tập trung rèn kỹ tình huống cố định để bù đắp cho thua thiệt về thế trận là nước đi khôn ngoan, nhằm tối ưu hóa sức mạnh của tuyển Phúc Sang Việt Nam. Đội bóng của huấn luyện viên Phạm Minh Giang cũng thi đấu biết mình biết người, không lên bóng dồn dập mà lựa chọn thời điểm để gây áp lực. Từ đánh phủ đầu như trong trận thắng Panama hay tấn công ào ạt cuối trận cuộc so tài với Séc, Nga, tuyển Việt Nam đều có toan tính chiến thuật phù hợp. Kinh nghiệm ở World Cup 2016 đã giúp đội bóng áo đỏ tích lũy thêm kinh nghiệm và biết cách phân phối sức lực hợp lý. Ngôi sao Hồ Văn Ý. Hồ Văn Ý là chủ nhân quả bóng bạc Phúc Sang 2020, còn trong năm 2021 này, thủ môn gốc Quảng Nam đang là ứng viên số 1 cho danh hiệu quả bóng vàng. Hồ Văn Ý thi đấu rất xuất sắc xuyên suốt hành trình vòng bảng, với những pha cứu thua 10-10 trước các chân sút đối thủ, đặc biệt trong các trận gặp Panama và Séc, giúp tuyển Việt Nam chỉ thủng lưới 3 bàn dù bị đối thủ gây áp lực cực lớn. Trong cuộc so tài với Nga, Văn Ý tiếp tục là nhân tố nổi bật. Chỉ trong hiệp 1, thủ môn tuyển Việt Nam đã từ chối không dưới 7 cơ hội của Nga, trong đó có pha cứu thua sức thần trước cú đá cận thành của pivot đối thủ. 3 bàn thua của Văn Ý ở trận này đều đến từ những cú sút không thể cản phá. Việt Nam chủ động chơi phòng ngự phản công, bởi họ có một thủ môn quá xuất sắc. Panama đã có rất nhiều cơ hội để biến thành bàn thắng, nhưng gặp phải một thủ môn chắc chắn. Thủ môn tuyển Việt Nam đã dập tắt hy vọng của thầy trò huấn luyện viên Jose Botana, tờ Miderio bình luận. Màn trình diễn của thủ môn Văn Ý có thể nói là ở đẳng cấp rất cao, cậu ấy cứu thua nhiều tình huống, mà lẽ ra đã thành bàn. Trong một thế trận có tính cạnh tranh cao như vậy, Văn Ý rất đáng khen ngợi, huấn luyện viên Miguel Rodrigo trả lời báo giới. Hồ Văn Ý trưởng thành từ câu lạc bộ Đà Nẵng và tỏa sáng trong màu áo câu lạc bộ Thái Sơn Nam. Năm 2018, anh được xếp vào nhóm 10 thủ thành Phúc Sang hay nhất thế giới, theo bình chọn của chuyên trang uy tín Planet. Thật tự hào khi được thi đấu World Cup, sự cổ vũ của khán giả nước nhà là động lực để chúng tôi thi đấu tốt hơn. Tôi chỉ đóng góp một phần nhỏ trong thành công của đội tuyển. Đây là kết quả của sự nỗ lực mà toàn đội đã thể hiện trong thời gian qua, Văn Ý khẳng định. Theo trưởng đoàn Trần Anh Tú, Văn Ý có triển vọng tiến xa, điểm đến của thủ môn này có thể là những quốc gia phát triển Phúc Sang như Phạm Đức Hòa sang Tây Ban Nha, Trần Thái Huy sang Nhật Bản. Nhưng thủ môn gốc Quảng Nam vẫn cần thời gian rèn luyện thêm. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá hôm nay. Các bạn đừng quên bấm like, đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.